Những con quạ kỳ lạ bay lượn trên bầu trời. Nó cũng có nghĩa là ngày tận thế đã thực sự bùng nổ. Tôi là người duy nhất trên thế giới dự đoán sự bùng phát của virus zombie. Tôi đứng trước cửa sổ, nhìn bầu trời nhanh chóng chuyển từ ngày nắng sang ngày nhiều mây. Ngay sau đó xa xa chim sẻ điên cuồng chạy trốn. Đập vào kính của tôi hết lần này đến lần khác. Những con chim chết rơi xuống. Từ giây phút này tôi đã biết chỉ còn chưa đầy 6 ngày nữa là đến thảm họa đó. Bây giờ việc đầu tiên là đưa bố mẹ đến đây để làm cho họ trở lại mà không có sự nghi ngờ nào. Tôi chỉ có thể lừa họ là tôi gặp chuyện rồi. Mẹ ơi, con bị ngã khi đang đi xe đạp. Hai người có thể đến chăm sóc con một thời gian không? Đã nói với con bao nhiêu lần rồi, đi phải nhìn đường. Ngã ở đâu? Vết thương không làm tổn thương xương chứ? Mẹ tôi có một giọng nói lớn. Tôi nhanh chóng ngăn chặn lời la mắng của bà ấy. Con đã đặt cho hai người chuyến tàu cao tốc lúc 9 giờ. Đừng đến muộn nha. Và tôi bắt đầu nghĩ những việc cần làm trong vài ngày tới. Trước hết, phải có một nơi trú ẩn vững chắc. Ban đầu tôi nghĩ chỉ cần chúng ta ở cùng một tòa nhà, đoàn kết lại thì sẽ vượt qua thảm họa, nhưng nghĩ lại có vẻ như họ sẽ không tin lời tôi nói. Thứ hai, trong thời kỳ cuối cùng khó lường nhất là lòng người. Tôi không có khả năng và không thể đảm bảo rằng tất cả mọi người đều đồng lòng. Vì vậy, tôi liền liên hệ trước với công ty trang trí trên mạng. Ngày hôm sau mấy người thợ đã bắt đầu lắp đặt cửa an toàn rồi. Người thợ vừa lắp đặt, vừa trêu đùa. Bây giờ các cô gái nhỏ đều có ý thức về an toàn cao như vậy sao? Tôi nhìn tất cả kính, quyết định đều đổi thành mức bảo vệ cao nhất. Lại lắp đặt thêm hàng rào bảo vệ ở nhà. Ban công lớn 10 mét cũng bị phong tỏa. Thật sự muốn niêm phong sao? Không trồng hoa nữa sao? Tôi chỉ có thể tìm cớ để thoái thác, không có thời gian chăm sóc. Ngoài ra, hầu hết các kính đều dán bằng phim một chiều và rèm cửa dày. Mặc dù kiểm soát an ninh khu phố của chúng tôi khá tốt, tầng cũng cao. Đến thời điểm quan trọng, nó không thể bị phát hiện chút nào. Ý thức đề phòng của chủ nhà như cô cao thật đấy. Sau này nuôi con cái thì an toàn là ưu tiên hàng đầu. Tôi trả lời mơ hồ, ngăn họ phát hiện sự bất thường. Rồi điện thoại tôi đổ chuông, chắc là bố mẹ đến rồi. Tôi nhanh chóng ra ngoài để chào đón. Sau khi mẹ tôi nhìn thấy tôi, đã đến và kiểm tra tay và chân của tôi. Sau khi xác nhận không sao thở phào nhẹ nhõm, lại làm cái quái gì vậy? Lừa cả tôi và bố cô. Tôi quên diễn mất rồi. Ben kể lại những gì phế phốc dự đoán cho họ nghe. Hai người im lặng một lát. Họ cũng biết về giác quan thứ 6 của tôi. Cuối cùng mẹ tôi mở miệng nói, được, bố mẹ ủng hộ con. Mũi tôi hơi cay. Bất kể là năm đó lựa chọn làm việc mình thích, hay là bây giờ, họ vẫn đứng sau lưng tôi như mọi khi. Bố tôi chủ động ở lại giám sát. Ông ấy từng là đội xây dựng. Chất lượng xây dựng lần này, nhưng nó liên quan đến cuộc sống của gia đình. Việc tu sửa nhà nhanh hơn tôi nghĩ. Tổng cộng mất 2 ngày. Đồng thời cách thời gian thây ma bùng phát chỉ còn chưa đầy 3 ngày nữa thôi. Tôi không rõ thời điểm cụ thể. Mấy ngày nay hầu như ngày đêm không ngừng chuẩn bị. Bất kỳ cửa sổ và cửa ra vào nào, trong các loại thành thép và nhiều cấp độ thép và kính chống đan khác nhau. Nhà chúng tôi đã giống như một pháo đài nhỏ rồi. Bố tôi mặc dù không nói một lời, nhưng đã xử lý xong cách âm và hệ thống phát điện rồi. Sử dụng các tấm pin mặt trời cho cửa sổ và mái nhà ở phía nam. Ông ấy cũng chuyển về 80 bình điện từ cửa hàng phụ tùng ông Tô. Đừng nhìn một cái bình điện nhỏ như vậy mà coi thường. Sau khi kết nối bằng dây điện, đó là khoang tin có nhiệt độ hơn chục độ. Nhà bếp còn có bếp ga và bình ga xi. Nguyệt, tủ lạnh này của con rộng bao nhiêu vậy? Con có muốn thêm vài cái nữa không? Là một freelancer lười biếng, không ra khỏi nhà là thói quen hàng ngày của tôi, cho nên điều đầu tiên cần mua là một chiếc tủ lạnh có tổng dung tích hơn 700 lít. Ngoại trừ đông lạnh, trái cây và rau của tôi, ngoài ra còn có khu vực lưu giữ nhiệt độ bằng chân không chuyên dụng của Việt quất và dâu tây bên trong có thể được lưu trữ trong 1 tháng. Chỉ cần nghĩ đến ngày tận thế có thể ăn những loại trái cây này, tôi liền nuốt nước miếng, gật đầu đồng ý. Bố tôi gọi xong cho công ty cấp nước. Đã đặt 200 thùng 5 gallon đơn vị đo thể tích của anh, 40 hộp 24 chai dung tích 500ml nước khoáng. Tôi một mình đi ra ngoài để mua đồ. Thực phẩm chính chọn mì gạo, gạo đóng gói chân không 100kg. Còn tích trữ cơm tự 98 hộp gói 20 hộp. Dầu hạt cải 2 lít 15 chai. Chúng tôi cần rất nhiều thịt sữa và trứng. Một cơ thể khỏe mạnh mới có thể đảm bảo an toàn cho bản thân. Anh à, những thứ này tôi đều lấy. Tôi chỉ vào khu vực thịt lợn, thậm chí cả khu vực cá. Xin và vui lòng giúp tôi lấy món sườn được không? Gà vịt cá cắt đều lấy một ít. Ở nhà còn có máy đóng gói chân không? Về cơ bản đóng gói nhỏ theo số lượng của một gia đình 3 người. Trong thịt đông lạnh không thể giã đông nhiều lần. Đông lạnh sẽ sinh sản 6 khuẩn. Càng tốn nhiều công sức hơn, cũng là để giảm thiểu rủi ro. Anh ta cảm thấy kỳ lạ, muốn nhiều thịt như vậy là làm gì? Tôi cũng chỉ có thể nói mơ hồ, tự làm đồ ăn. Đống đồ cuối cùng chuyển xuống lầu. Tôi nhìn những thùng hàng, trong lòng lập tức thấy yên tâm rất nhiều, nhưng có một vấn đề khác cần xem xét. Nếu như nhà chúng tôi thất thủ thì sao? Đến lúc phải ra ngoài thì sao? Hỏa hoạn chẳng hạn.
Ngoài virus zombie thì sao? Zombie và người xấu có vô số cơ hội để làm lại. Nhưng chúng tôi không có một lần nào. Cuối cùng chúng tôi quyết định thuê một chiếc SUV và xe máy linh hoạt. Dự đoán ngày thây ma bùng phát cuối cùng cũng đến. Vừa qua sáng sớm, bố tôi đem mấy tầng dưới lầu. Cửa cứu hỏa không có người ở khóa lại, thiết lập camera bí mật. Và có rất nhiều chướng ngại vật trên hành lang. 7 giờ sáng, tôi đứng ở cửa sổ, thấy dưới lầu không có gì khác thường. Càng như vậy, tôi càng lo lắng. Không có gì chính là lưỡi dao treo trên cổ. Bố mẹ đừng ra ngoài nữa. Nói xong tôi lấy điện thoại ra theo dõi tin tức. Buổi trưa là báo cáo thường xuyên về dịch bệnh. Trường hợp mới 19.684, xác nhận địa phương tạm thời không có. Sau đó tôi về phòng ngủ. Cho đến hôm nay sắp kết thúc rồi, không có gì trên bất kỳ nền tảng xã hội nào. Nhưng gần sáng sớm, tiếng hét bất ngờ từ dưới lầu phá vỡ sự yên tĩnh của đêm khuya. Có một con quái vật hình người ở tầng dưới nằm xuống một người đàn ông, ăn điên cuồng, mặt đất nhuộm máu đỏ, chân tay bị xé toạc thô bạo. Cho dù cách nhau cao như vậy, tôi cũng giống như ngửi thấy mùi gì sát độc ác đó. Tay tôi run rẩy gọi điện thoại báo cảnh sát. Có người tấn công cư dân ở quận Quế Tân, làm phiền, nhưng đầu dây bên kia không có ai trả lời cả. Điện thoại bị cốt rồi. Tôi cầm điện thoại không biết phải làm gì. Thành phố hạng 4 như chúng tôi đã mất kiểm soát trên diện rộng rồi sao? Những con quạ kỳ lạ bay lượn trên bầu trời. Nó cũng có nghĩa là ngày tận thế đã thực sự bùng nổ. Tôi là người duy nhất trên thế giới có phán phơn về virus zombie sẽ bùng nổ. Tôi đã ở rất lâu trước khi thảm họa xảy ra, tích trữ tất cả các loại vật tư và đứng ở cửa sổ, lặng lẽ chờ đợi ngày tận thế đến. Lúc này bầu trời tối đen khiến người ta không thở được. Sau đó đếm đến khi sấm sét nổ tung, cùng với đó còn có một tiếng kêu thảm thiết. Tôi tò mò nhìn xuống. Dưới lầu một người đi bộ quái vật, nằm trên người một người đàn ông điên cuồng gặm nhấm, mặt đất nhuộm máu đỏ, chân tay bị xé toạc thô bạo. Ông già đưa cháu gái ra ngoài chơi. Đứa trẻ bên cạnh bị dọa sợ, khóc lóc. Xác sống gặm nhấm một nửa, quay đầu về phía đứa trẻ đang khóc. Tôi biết tôi không phải là người vạn năng, tôi không thể chạy ra cứu nó được. Nhưng nhìn cô bé bị nuốt sống như thế này, thật sự là không nhận tâm nhìn tiếp. Khi tôi định đi xuống, một bóng người nhanh chóng lướt qua, ôm đứa trẻ và lao vào tòa nhà ngay lập tức. Tôi chỉ nhìn thấy chàng trai đó, hình như đang quàng một cái khăn màu đỏ. Nửa tiếng sau, thanh tìm kiếm tin tức đã bùng nổ. Khắp nơi, nhiều trường hợp bị tấn công không rõ nguồn gốc. Đặc điểm của bệnh nhân là cắn, ôm lấy đầu và cắn hung hăng. Cuộc điều tra vẫn đang tiếp tục. Chính phủ đề nghị đóng cửa trường học, cũng yêu cầu cộng đồng sắp xếp cách ly tại nhà. Và mời các chuyên gia dịch bệnh nổi tiếng, giáo sư đến giải cứu loại virus mới lần này. Bố cũng chậm rãi đi tới. Một mặt bất đắc dĩ, đừng nhìn ra ngoài nữa, chúng ta phải sống tiếp. Tôi lạnh cả người, trong đầu cũng đang vội suy nghĩ, làm thế nào để giải quyết thảm họa. Sau đó điện thoại rung. Là trụ sở kiểm soát dịch bệnh và cộng đồng, rất nhanh cũng đã triển khai tổ chức, còn đặt tên cho loại virus này là virus zombie. Và kêu gọi mọi người chuẩn bị cho tốt. Không cần thiết không được ra ngoài. Bên ngoài còn có thây ma ôm đèn đường đi khắp nơi. Đừng nói là không cần thiết, cho dù là cần thiết cũng sẽ không đi ra ngoài. Nhóm cộng đồng Quế Kim hạnh phúc. Tin tức trong nhóm từng cái một xuất hiện. Mọi người đều lo lắng, cảm xúc đang lan truyền nhanh như dây cáp mạng vậy. Rốt cuộc có ai đến cứu chúng ta không? Gọi điện thoại thì nói chờ đợi, mạng sống có thể chờ đợi sao? Không cho ra ngoài vậy chúng ta ăn gì? Nhà tôi còn có thú cưng, chỉ có thể cách ly tối đa 10 ngày thôi. Qua ngày thứ 10, muốn tiền thì lại mất mạng. Nhà bạn dù sao cũng là thú cưng. Bên này tôi còn có một em bé nữa đây. Nhân viên mạng không ngừng an ủi mọi người. Xin các vị cư dân bình tĩnh một chút. Tin vào sự sắp xếp của thành phố. Thành phố không được thì còn tỉnh lỵ. Mẹ tôi đến và thuyết phục rằng đã đến giờ ăn rồi. Đừng xem nữa. Nhà chúng tôi đã không bật đèn pha từ 2 ngày trước rồi. Dưới rèm cửa phía sau 2 lớp, bây giờ chỉ có một chiếc đèn bàn nhỏ. Ánh sáng ấm áp màu vàng nhạt bao phủ một góc nhỏ của phòng khách nhà tôi. Chứng kiến cảnh tượng bạo lực đẫm máu như vậy, tôi cần tìm thứ gì đó để chuyển hướng sự chú ý. Mẹ tôi vẫn làm việc cẩn thận. Tất cả các thành phần được đặt theo thời hạn sử dụng. Còn viết nhãn lớn thời hạn sử dụng đặt ở phía trước ngay khi hết hạn. Mẹ tôi cũng mỉm cười. Nguyệt, đừng khen mẹ nữa. Nếu không phải là sự bùng nổ của virus zombie, thì đây thật sự là một đêm tuyệt vời. Một ngày sau khi thây ma bùng phát, hiện nay mạng lưới thủy đến điện vẫn bình thường, các nhà báo vẫn đang ở tuyến đầu. Nhưng bi kịch khiến mọi người lạnh sống lưng. Xem góc độ tin tức, chắc là chụp trên trực thăng. Tai nạn xe hơi trên đường cao tốc. Mọi người đều bị kẹt trên đường và bị thây ma đuổi tới.
Thông qua quan sát của tôi và tóm tắt của cư dân mạng, chúng tôi đã đưa ra những kết luận sau. 1. Người chết chưa chết, giống như bị điều khiển bởi bàn tay vô hình vì để có được năng lượng, mà bị thúc đẩy bởi bản năng mà có được máu thịt tươi. 2. Con đường lây truyền của Vajacisambi là truyền dịch vào cơ thể, truyền nước bọt, thậm chí bị chảy xước cũng có thể bị nhiễm trùng. Cách duy nhất để giết chúng là phá hủy hoàn toàn bộ não. 3. Không phải ai cũng sẽ trở thành zombie. Một số ít người khi bị cắn sẽ chết ngay lập tức, còn lại đa số sẽ bị đồng hóa. 4. Zombie là một sinh vật có giác quan nhạy bén, thính giác và khứu giác nhạy bén hơn nhiều so với người sống. Nếu không rèn luyện thân thể tốt, có lẽ nếu thật sự chạy cũng không chạy lại chúng. Bố tôi mỗi ngày đều cầm xà beng. Ông ấy nói để phát triển sức mạnh của cơ bắp, ông ấy phải có khả năng giết người chỉ bằng một đòn. Gia đình tôi để tiết kiệm, 3 người chỉ dùng một điện thoại di động. Trong nhóm đã cãi nhau rồi. Là ai đã khóa cửa an ninh tầng 1 phòng 16? Được rồi đấy, mở ra đi. Con tôi ở nội trú của quận. Vừa rồi giáo viên nói trường học không giữ được nữa. Tôi phải đi đón bọn trẻ về nhà. Có bệnh à, cô mở cửa ra là muốn hại chết mọi người sao? Cô có thể đảm bảo hành sáu của cô sẽ không ảnh hưởng đến chúng tôi chứ? Chị ơi, xin chị đó. Cuộc sống của con gái chị là cuộc sống, còn mạng của chúng tôi thì không phải là mạng sao? Trái tim tôi run lên một chút. Cầu xin các người đó, mở cửa đi. Tôi sẽ ra ngoài thật nhanh. Sẽ không ảnh hưởng đến mọi người. Nhưng người dân khóa cửa vẫn không trả lời. Ban đêm thấy ma hình như hành động chậm hơn một chút. Nếu không thì đợi đến lúc đó đi. Không đợi được. Cô ấy khóc lóc cầu xin mọi người mở cửa ra. Tôi tưởng viện trợ sẽ ưu tiên cho trường học. Đó là lỗi của tôi đã để nó ở lại. Nó còn nhỏ. Tôi phải đến bên con bé. Cầu xin mọi người đó, mọi người trong nhóm đều bế tắc. Nhiều người nói giúp cho người mẹ này. Xe của nhà chúng tôi lớn, tôi sẽ đi với bố đứa trẻ. Chúng tôi sẽ cùng nhau đưa bọn trẻ về. Nhưng người dân khóa cửa vẫn không lên tiếng. Lúc này một người trong nhóm có ảnh đại diện là phong cách hội họa rất khác người lên tiếng. Cực kỳ kiêu ngạo. Hình đại diện là một con sói con màu đỏ. Không mở cửa thì cũng dễ xử mà, trực tiếp đập vỡ là được rồi. Tính cách chống đối xã hội gì vậy? Đừng hại chúng tôi. Muốn chết tự mình đi ra ngoài. Một cư dân khác đã lên tiếng. Anh ấy thật sự rất tốt. Hắn đã cứu mạng con trai tôi. Quả nhiên là hôm đó trong khu phố, là người đã cứu đứa trẻ từ xác sống. Người dân bị áp lực mở khóa cửa cuối cùng cũng xuất hiện rồi. Nhưng anh ấy nói rất khéo léo. Không phải là tôi không thông cảm cho tâm trạng làm mẹ của cô, chỉ là bây giờ chúng ta là một tập thể. Tôi cũng vì lợi ích của mọi người. Sau đó mọi người cũng đồng ý để người phụ nữ mở cửa rời đi. Tôi tiếp tục đứng trước cửa sổ nhìn xuống. Trong khu phố có hơn 100 thây ma lắc lư. Họ hầu như ban đầu đều là dân cư của tiểu khu này, giờ đã thành ác quỷ ăn thịt người rồi. Người phụ nữ vừa đi đến cửa chống trộm bằng thép ở tầng 1. Đã tụ tập 3 năm thây ma. Họ ngửi thấy mùi người sống ngay lập tức. Những con quạ kỳ lạ bay lượn trên bầu trời. Nó cũng có nghĩa là ngày tận thế đã thực sự bùng nổ. Hôm nay là ngày thứ 2 của ngày tận thế. Lúc này bầu trời tối đen khiến người ta không thở được. Tôi nhìn xuống dưới. Trong khu phố có hơn 100 thây ma lắc lư. Họ hầu như đều là người dân ban đầu của cộng đồng, giờ đã thành quỷ ăn thịt người rồi. Nhưng một người phụ nữ phải mạo hiểm tới trường để cứu con mình. Hắn vừa đi tới cửa kính tầng 1. Đã có 3 đến 5 thây ma tụ tập. Họ ngay lập tức ngửi thấy mùi người sống. Người phụ nữ sợ đến mức nhanh chóng nhắm mắt lại khi cô ấy tuyệt vọng chấp nhận cái chết. Phía sau lại có một người đàn ông đi tới, sau đó thì thầm một số điều. Sau đó, biểu tình bối rối của người phụ nữ lại từ từ bình tĩnh lại. Người đàn ông đi về phía lối ra. Mấy cái xác thối các người đến tìm ta nè. Mấy thây ma này chỉ như vậy thôi. Lắc lư đi về phía tòa nhà 15. Tầng 1 của chúng tôi không có người ở, là phòng chứa đồ. Vì vậy, cư dân trên tầng 1 và tầng 2 tạm thời an toàn. Sau đó nghe thấy tiếng hét từ bên ngoài tòa nhà. Các người đều là đồ ngốc. Lại đây nào. Đừng đuổi theo họ. Tiếng gọi này là sự giúp đỡ lớn nhất của người sống đối với họ. Cũng là giúp người mẹ có một con đường sống, một cơ hội để đón con. Cho đến khi tôi thấy họ báo tin vui trong cộng đồng, tôi cũng được thả lòng. Chỉ là không biết người đàn ông giúp dẫn lũ thây ma đi tên là gì. Hắn luôn canh gác ở tầng 1. Có lẽ là đợi người phụ nữ đón được đứa trẻ thì sẽ giúp cô ấy mở cửa. Ngày hôm sau tôi nhìn mưa ngoài cửa sổ vẫn không ngừng. Tôi định lên mái nhà xem thử. Mái nhà đã được cải tạo, có hệ thống lọc nước tự động và diện tích đất trồng đáng kể. Nhìn một số cây trồng trên mái nhà, trong lòng tôi cũng có một chút an ủi. Khi tôi chuẩn bị rời đi, bầu trời lại vang lên tiếng máy bay không người lái. Thưa quý vị, thảm họa bất ngờ, thảm họa quốc gia, đừng hoảng sợ. Nếu bạn ở bên ngoài,
hãy tìm nơi trú ẩn trước. Cư dân nên cách ly tại nhà chờ cứu hộ. Xin các vị yên tâm, hàng hóa sẽ được phân phối thống nhất. Nó tuần tra theo lộ trình của Vajersey, gửi những thông báo bằng giọng nói to làm mọi người yên tâm. Một số thây ma ở tầng dưới bị thu hút bởi âm thanh, đi theo máy bay không người lái đến cửa cộng đồng. Nhưng vẫn còn 20 xác sống chưa di chuyển, vẫn nán lại gần các trạm kiểm soát. Tim tôi đập thình thịch, tôi luôn nghĩ họ có chút đầu óc. Chẳng lẽ chúng còn biết chờ đợi? Ngày thứ tư sau khi bùng phát zombie, mất nước, mất điện, sau khi vòi nước phát ra tiếng rít áp suất thấp, thì hoàn toàn mất nước. Muốn mở điện thoại xem tin nhắn nhóm, vẫn là một dòng chữ đỏ, mạng không thể kết nối được, xác sống dưới lầu kiên trì. Ngày đêm gào thét ở cổng, nhưng khi đói cũng sẽ tự mình đi ra ngoài. Thời kỳ đầu của virus zombie, mỗi tòa nhà dân cư còn có dự trữ. Trong khu phố yên tĩnh, sau khi màn đêm buông xuống giống như một thành phố chết không có sức sống, tôi thì thầm với bố mẹ, mấy ngày nay giảm số lần quan sát đi, để không bị phát hiện. Vài ngày sau, tôi cảm thấy có gì đó không ổn, nhà càng ngày càng giống một cái lồng hấp. Ngay cả những bức tường sáng sớm cũng đã rất nóng, nhiệt độ tiếp tục tăng. Nhiệt kế cho thấy bên ngoài nhiệt độ cơ thể đã 42 độ, có lúc thậm chí đến 50 độ. Tôi đang mặc bộ đồ mỏng nhất. Đối với quạt điện đều không có bất kỳ cảm giác mát mẻ nào. Ước gì có thể dùng lưỡi tản nhiệt như con chó nhỉ. Vì thời tiết rất nóng, điều này khiến tôi không có chút thèm ăn nào, chỉ có thể nấu một chút súp đậu xanh để giảm nhiệt. Như vậy ít nhất có thể làm cho bản thân thoải mái hơn một chút. Nhiệt độ cao liên tục, một đòn chí mạng cho cả cộng đồng. Con người có thể sống sót một tuần mà không cần ăn, nhưng nếu không uống nước thì chỉ cần 3 ngày là chết. Nhiệt độ cao buộc mọi người phải ra ngoài tìm nước. Một cô gái gay đi thẳng ra ngoài khu phố với cậu bé, nhưng cậu bé lại bị thây ma đánh ngã, kêu cứu với cô gái. Cô gái chỉ nhìn lại, sau đó liền không quay đầu lại bỏ đi. Tiếng rên rỉ lại thu hút nhiều thây ma hơn. Người đàn ông hét lên trong khu phố. Tôi thấy sợ hãi. Thôi miên tự nhủ, trong sự coi thường này, chỉ có người quyết đoán mới có thể sống sót. Cái nóng kéo dài này, nó kéo dài khoảng 1 tháng, nhiệt độ mới từ từ giảm trở lại. Tôi ngủ trên giường và tưởng tượng rằng xác chết đã kết thúc. Khi tiếng sấm đầu tiên vang lên ngoài cửa sổ, tôi đã rất phấn khích khi thức dậy từ giấc ngủ. Sau một lúc, tiếng mưa rơi trở nên lớn hơn. Những hạt mưa văng vào kính kêu răng rắc. Ngày thứ 47 của dịch bệnh, tôi đứng ở cửa sổ quan sát thây ma dưới lầu. Xác sống trong khu phố tuy ít hơn, nhưng trông mạnh mẽ hơn nhiều. Kỳ lạ hơn nữa là có một xác sống đằng sau thùng rác. Cơ thể nhấp nhô bất thường. Tôi cố gắng để thấy, nhưng lại sợ hãi trước cảnh tượng trước mắt. Xác sống đang ăn xác sống. Một mô tả chính xác hơn sẽ là xác sống mạnh hơn đang ăn xác sống yếu hơn. Khi tôi muốn nhìn kỹ hơn, lại phát hiện zombie này ngẩng đầu lên, mắt nhìn tôi. Tôi nhanh chóng lùi lại. Mẹ tôi là người đầu tiên nhận thấy có gì đó không ổn với cảm xúc của tôi. Đến và hỏi tôi. Tôi nhanh chóng khuyên can, đừng thây ma nhìn chằm chằm tôi vừa nãy. Đã làm nhịp tim của tôi tăng cao. Đám thây ma này sẽ tàn sát đồng loại. Chúng đang ăn thịt nhau. Điều đó có nghĩa là theo thời gian, virus trong cơ thể họ sẽ tiến hóa đột biến. Xác sống mạnh nhất sẽ tồn tại đến cuối cùng ư? Suy nghĩ kỹ hơn sẽ thấy chuyện càng kinh khủng là nếu xác sống có trí thông minh thì sao? Sau khoảng 10 phút, tôi lại lấy hết can đảm để nhìn ra ngoài. Tôi đã nhớ kỹ vẻ ngoài của xác sống đó, nhưng tìm kiếm một lúc, cũng không nhìn thấy anh nữa. Sau khi cân nhắc, tôi vẫn đưa ý tưởng của mình vào cuộc họp gia đình. Nói ra nhưng bất ngờ là gia đình rất lạc quan. Giờ chúng ta đang ở trong tối, nó đang ở ngoài sáng. Nếu thật sự có ngày đó thì chúng ta cùng nhau tìm cách. 3 thợ làm giày còn không thể hơn một Giá Cát Lượng sao? Cho nên sau đó tôi quyết định tăng thời gian canh gác lên. Đêm khuya tôi mang giỏ lên sân thượng hái rau. Khi tôi tưởng tượng có rau tươi để ăn, trong cầu thang lại có tiếng bước chân nặng nề. Những con quạ kỳ lạ bay lượn trên bầu trời. Nó cũng có nghĩa là ngày tận thế đã thực sự bùng nổ. Trong ngày tận thế này, khi thây ma ở khắp mọi nơi, mọi người đều lựa chọn đóng cửa không ra ngoài. Còn tôi tận dụng đêm tối, mang theo giỏ đeo phía sau lên sân thượng hái rau. Khi tôi tưởng tượng sắp có rau tươi để ăn, trong cầu thang lại có tiếng bước chân nặng nề. Tôi nín thở và nhanh chóng về nhà. Tôi về nhà, lần đầu tiên mở camera giám sát. Trong camera, một bóng người mập mạp xuất hiện. Tôi lập tức chiếu camera giám sát ở tầng 1, hóa ra cổng đã đóng. Nói cách khác, người này hoàn toàn không biến thành thây ma. Lý do tôi do dự như vậy
Bởi vì tôi đã từng chứng kiến những người ra ngoài lấy hàng về nhà bị thương. Kết quả là ở nhà biến thành zombie luôn. Hôm đó tôi đứng trước cửa sổ, nhìn thấy một người đàn ông bị ép trốn trên ban công. Cuối cùng hoảng loạn chọn cách rơi xuống. Sau đó gia đình chúng tôi cùng nhau thảo luận làm thế nào để đối phó với những người đàn ông không tốt. Chúng ta đã ngụy trang mình đang trên tầng 15, sẽ mất nhiều thời gian để họ vào và cậy cửa cứu hỏa. Ngoài ra còn có rào chắn ở tầng 16. Bố tôi an ủi chúng tôi, nhưng ánh mắt đã chuyển về phía cửa, các loại gậy đặt ở ngay cửa. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa ra xem, trong hành lang lại có tiếng nói chuyện, ông xã, nhà họ đã đi từ lâu rồi. Tầng này không còn ai. Chẳng lẽ em có thể nhớ hết tất cả các hộ gia đình sao? Tôi nhanh chóng nhìn vào mắt mèo. Cặp đôi ở tầng 13. Không phải chúng ta đã cướp đủ rồi sao? Người phụ nữ nói một câu, không phải đã lấy được một số thứ rồi sao? Tối nay về trước đi. Tôi nghe thấy tiếng lòng liền ớn lạnh, đặc biệt là khi chồng cô ấy là huấn luyện viên thể dục. Đôi cơ ngực đó có thể kẹp chặt đầu tôi. Sau đó còn nghe thấy tiếng kim loại rơi xuống đất. Tôi có thể nghe thấy đó là một chiếc rìu sắc bén đang đụng vào cửa đi thôi. Bây giờ những thứ ăn được còn có thể kéo dài vài ngày nữa mà. Đàn ông nghe bạn gái nói vậy, bèn quay đầu đi xuống lầu. Nếu tôi không đoán sai, vì sao vợ chồng ở tầng 13 sống đến bây giờ? Ngoài việc dự trữ trước, còn một khả năng nữa, họ đã lục soát các hộ gia đình trong tòa nhà. Trên tầng 5 có một cặp người già, tầng 6 là sinh viên, đồ đều hết rồi, người còn có thể kiên trì mấy ngày nữa. Hãy nghĩ lại, kể từ ngày tận thế, không bao giờ nghe thấy tiếng chó sủa nữa. Nếu họ quay lại lần nữa, đi từng nhà lục soát cũng sẽ tới tòa nhà của chúng tôi. Chỉ còn là vấn đề thời gian trước khi họ tìm thấy chúng tôi. Chúng tôi không muốn xung đột với người khác. Xung đột trực diện sẽ gây thương vong. Nhưng dù cho có phân phát đồ ăn cho họ, thì ai có thể đảm bảo họ sẽ dừng lại ở đây? Ai biết khi nào thảm họa sẽ kết thúc? Cuối cùng, sau khi thương lượng, quyết định mọi người sẽ thay phiên nhau canh gác. Ngay cả khi tôi đang canh gác, cũng đều phải cầm dao trong tay, để có chút an toàn. Sau 7 ngày, tôi nhìn chằm chằm vào camera giám sát với đôi mắt chua chát. Bóng người phụ nữ đó lại xuất hiện. Cô ấy rất vội vàng đi về phía trước, sau đó dừng lại bên rào chắn mà chúng tôi đã thiết lập. Tôi biết chúng tôi đã bị lộ. Bố mẹ tôi cầm lấy vũ khí, đứng bên cửa. Và tôi nhìn chằm chằm vào camera giám sát. Nguyệt, tôi biết cô đang ở nhà, có đúng không? Cô có thể cứu tôi không? Lông mày và mắt cô ấy nhăn lại với nhau. Nước mắt đang khóc, cho tôi vào được không? Tôi không có nơi nào để đi. Từ câu chuyện về sự sụp đổ cảm xúc liên tục của anh ấy, tôi có thể ghép lại toàn bộ câu chuyện. Bởi vì toàn bộ tòa nhà không còn vật tư nào có thể sử dụng được nữa, cho nên cô ta thuyết phục chồng mình chạy trốn, đi ra ngoài để lấy vật tư. Nhưng không biết đã xảy ra chuyện gì. Đàn ông đã bị nhiễm bệnh. Bên ngoài là hàng trăm ngàn thây ma vây lấy. Trong nhà có người trước đây từng nằm bên gối, nay lại biến thành thây ma đến đòi mạng. Cô ta không dám đi ra ngoài một mình, cho nên chỉ có thể lên lầu cầu cứu chúng tôi. Cô ấy nhìn vào camera chúng tôi lắp đặt, thỉnh thoảng còn quay đầu nhìn về phía sau. Nguyệt, cô mở cửa cho tôi có được không? Xin cô đó, tôi cắn răng. Không đưa ra bất kỳ phản hồi nào, nhưng trái tim tôi đang đấu tranh. Cô ấy có tính cách dịu dàng, bình thường sẽ chủ động chào hỏi tôi. Nhưng nếu thêm một người, thức ăn trong nhà vốn đã không đủ ăn. Đồng thời, camera giám sát ở tầng dưới cho thấy đại ca huấn luyện viên thể dục biến thành xác sống đang gầm rú lên, từng bước đuổi theo phía sau. Bước chân hắn nặng nề, hình như muốn đạp nát cầu thang. Cho dù cho người phụ nữ này vào, thì vẫn còn một mối đe dọa lớn như vậy đang chờ xử lý. Tôi thực sự không biết phải làm gì. Khi tôi quyết định bảo bố mẹ mở cửa, người phụ nữ đột nhiên bình tĩnh lại. Cô ấy nhắm mắt lại, dường như nhớ lại cảnh đau đớn. Có vẻ như việc cướp bóc cư dân khiến cô ta cảm thấy tội lỗi. Sau đó cô ấy cắn chặt răng, quyết định quay về. Tôi nhìn camera giám sát với vẻ mặt mờ mịt. Tôi không hiểu cô ta định làm gì. Nhưng trong camera giám sát có tiếng mở cửa sổ. Tôi dường như hiểu được điều gì đó. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Người phụ nữ kéo bạn trai thây ma của mình từ trên lầu rơi xuống. Bên ngoài vang lên tiếng rơi vật nặng nề. Trong lòng tôi có rất nhiều ngổn ngang. Nhưng theo một nghĩa nào đó, mối đe dọa đã được dỡ bỏ. Hôm nay là ngày thứ 62 của đợt bùng phát thây ma. Tôi không phải thần, sẽ không tốt bụng đến mức đều cứu mọi người. Và tôi sẽ không hối hận về quyết định của mình. Chỉ là hơi mệt thôi. Chúng tôi mở radio mỗi ngày, nghe xem có tín hiệu không. Tin tốt là cuối cùng cũng có tin tức không liên tục trên radio. Có nghĩa là những người sống sót đã bắt đầu tập hợp. Thậm chí còn có một số kênh chính thức. Và tin xấu là kênh này là trung tâm chỉ huy thoát zombie, mang đến cho bạn báo cáo đầu tiên. Theo dữ liệu hợp lệ, xác sống sẽ tạo thành một làn sóng zombie cùng tập hợp, hướng tới một mục tiêu. Bây giờ đang phát sóng tọa độ của nhóm thây ma đã tập hợp. Xin những người sống sót chủ động trú ẩn. 115 độ Kinh Đông, 41 độ Bắc. Một trong những tọa độ không xa chúng tôi. Mấy ngày nay đã gửi máy bay không người lái đi tìm rồi.
Một khi vào khu vực của chúng tôi, cho dù trong nhà còn có hơn một nửa vật tư, thì cũng đều phải đi sơ tán. Máy bay không người lái của chúng tôi sẽ đi vòng quanh nhiều lần trong ngày. Khi máy bay không người lái ở gần mặt đất, Sunbi sẽ tò mò nhìn lên. Nhưng ngày thứ tư, ở dưới khu vực, thật sự quan sát được, đám đông gồm khoảng 800 xác chết. Lỡ như thực sự đi qua khu phố của chúng tôi, vậy thì tòa nhà sẽ bị sập, thật sự chỉ có một con đường chờ chết. Cuộc họp gia đình lần thứ 2 được triệu tập lại, xác sống chạy nhanh như người bình thường. Chúng ta dùng ông Tô chắc chắn chạy nhanh hơn chúng, phải đảm bảo vị trí chính xác của chúng. Đến lúc đó tìm khu vực trú ẩn theo hướng ngược lại. Nơi trú ẩn, tôi nghĩ về từ đó. Lúc này, bên ngoài phòng khách của nhà chúng tôi có tiếng ồn ào. Tôi cẩn thận mở rèm cửa. Là một máy bay không người lái. Xin chào, tôi đến từ tòa nhà đối diện với bạn. Có lẽ các bạn cũng phát hiện ra rồi. Bây giờ khu phố hẳn là chỉ có nhà bạn và tôi. Tôi có nguồn cung cấp dồi dào. Ở nhà một mình tôi không có vấn đề gì. Nhưng một khi xuất hiện chuyển giao, tôi muốn tham gia nhóm của các bạn. Tôi có chút tự tin về chuyện đánh nhau. Tôi biết hắn là ảnh đại diện con sói nhỏ cứu người lúc trước. Nói thật thì, sự can đảm và quyết đoán của con sói nhỏ, nó thực sự có thể thêm điểm cho đội của chúng tôi. Cậu thật sự là biết chuyện làn sóng của thây ma, cho nên đến đây liên minh sao? Đúng vậy, làn sóng thây ma lần này, tôi em rằng nó đang hướng đến nơi trú ẩn số 2. Tôi ngạc nhiên. Quả nhiên đã có nơi trú ẩn được xây dựng rồi. Để xác định tính xác thực, đêm đó, tôi sẽ điều khiển máy bay không người lái đi xa, kiểm tra xem có nơi trú ẩn không. Đêm xuống, trên đường đi toàn bộ đều là đám thây ma. Tôi điều khiển máy bay không người lái bay thẳng về phía trước. Khi tôi tuyệt vọng nghĩ rằng nơi trú ẩn là giả, nhưng đột nhiên phát hiện phía trước xuất hiện ánh lửa. 3 người đàn ông mặc đồ quân đội lại bắn một phát pháo sáng về phía mình. Chắc là quân đội rồi. Họ làm mọi thứ có thể để tạo ra tiếng ồn, thu hút sự chú ý của Sunbi. Sau đó họ lái xe đi. Mà phía sau lại có rất nhiều thây ma. Có trời mới biết nhìn thấy anh lính còn sống, trong lòng đã có bao nhiêu phấn khích. Còn có vũ khí ném bom của họ. Họ đã chiến đấu, luôn bảo vệ chúng tôi. Cho đến một ngày đến bên cửa sổ, một mảng trắng bên ngoài cửa sổ, mới nhận ra còn mấy ngày nữa là sang năm mới. Bên ngoài tuyết rơi dày đặc. Theo thời gian, tổng số thây ma trong khu vực có xu hướng giảm, cho nên chúng tôi đều rất thư giãn. Nhưng một đêm, khi tôi đang canh gác, thì lại phát hiện ra một cảnh tượng kỳ lạ. Có một thây ma tình cờ chạy vào. Mặc dù tay chân của hắn vẫn còn cứng, nhưng dường như có một loại trí tuệ nào đó. Hắn nhìn trái nhìn phải, dùng đầu đập vào hành lang của đơn vị. Ngay sau đó 2 chiếc xe bọc thép ngụy trang tiến vào, dừng lại ở cửa tiểu khu. Trên xe có mấy người đàn ông trung niên. Khoảnh khắc tôi nhìn thấy chiếc áo quân đội, tôi biết mà, họ vẫn còn sống. Tôi nhanh chóng điều khiển máy bay không người lái, báo với họ vị trí. Khi họ nghe thấy tiếng máy bay không người lái, mấy người lập tức cầm súng, hành động thống nhất. Tôi rất tin vào sức mạnh của họ. Xác sống vấp ngã vừa rồi hình như đã vào tòa nhà 13, bãi đậu xe ngầm của khu vực chúng tôi ở hướng đông nam. Có một lối vào. Rồi họ nhìn nhau, cứ vậy mà tách ra một cách có trật tự, cho đến khi dừng lại trước một cánh cửa lớn. Lúc này không khí đều ngưng tụ. Trận chiến chênh lệch lặng lẽ mở ra. Đột nhiên cánh cửa đó bị sập. Con thây ma vừa nãy xông xa, nhưng cũng vừa va ngay vào nĩa chống nổ. Nhưng nó có sức mạnh to lớn. Người lính cầm nĩa lùi lại vài bước. Phía sau đột nhiên có tiếng súng bắn. Sunbi đứng yên một giây, rồi ngã thẳng xuống. Khi họ từ trên lầu xuống, tin thấy máy bay không người lái của tôi vẫn còn đó. Một trong số họ liền nói với trưởng nhóm, chẳng lẽ còn có những người sống sót trong khu phố hay sao? Cậu đi lên đi, kiểm tra xem có người sống sót nào khác xung quanh không. Sau đó tôi từ miệng họ biết được, hiện nay địa phương cũng có lực lượng vũ trang, sắp bắt đầu dọn dẹp cuối cùng. Các tổ chức khoa học của Liên Hợp Quốc cũng đã tiến hành truy cứu, vaccine và thuốc khống chế đã được đưa ra. Cho đến đêm giao thừa, cuối cùng chúng tôi cũng có tin tốt, thông báo cho công chúng và các bạn. Trong cuộc đấu tranh kháng nghị đầy khó khăn, cuối cùng chúng ta cũng có bình minh của chiến thắng. Tất cả thây ma, toàn bộ đã được dọn sạch. Mạng lưới điện và thủy điện sẽ dần được khôi phục. Nhân viên và cộng đồng sẽ chuẩn bị đồ dùng năm mới cho mọi người.